2017, and the first lecture of the new year, Lunar New Year, and of the calendar year as well. Đây là ngày hôm nay là ngày tháng 2, ngày 12 của 2007. Chúng ta bắt đầu giảng kinh, tâm kinh lại đầu năm. And let's see, where are we? It's been a while. So, just like you, I just don't know where I'm at anymore. Let's see. Don't have it. Let's see. Printer options. No, I don't want printer options. Oh, that's why. Okay. Let's get back to... Okay, and go back to here and jump to, excuse me, it's been a while, so I forgot how to do it as well. Open. Last one is 321? No, 327. Right? Really? 14, yeah, 321, and then 14 on the 26th. Kim Điền, were you at 321 or are you still behind? 321? Yeah. 327, 327. see? Okay, so, maybe I will miss one day. Yeah, you were sleeping and missed him one day. Okay, we're presently at slide 327. Hey, Tex is here. Oh, with one leg. Cái ông Tex ông tới rồi, một chân. It's a good thing we waited for him. Give him something to eat, huh? Oh, there you go. You see? You don't need any food? Well, you're still limping, huh? Yeah. Oh, that's good. One foot is all you need to walk. Okay, xin kính chào quý vị. Hello everyone, glad to see you again. The same faces, except for new one here, Mr. Don Juan. Mọi người mới tới. Welcome. Look at that. Look at the guy, he's limping and still dragging his dead body over here. So how was the ceremony today? Master Xiển Trực, ngày hôm nay lễ ra sao? I want you to know that it looks like we are goofing off all the time. Quý vị tới chùa có vẻ chúng tôi là vui chơi suốt ngày. Rumor has it we party all the time. But it's not so. You play hard, work hard and play hard. Thì ra là phải tu hành gắt gao mới được, vui chơi được. Case in point, ví dụ thầy Hiền Trì này, this monk here, I call him an old monk, gọi là thầy già. He's how old? He's like 90 years old. Hôm nay 90 tuổi rồi phải. And you know, for most Vietnamese monks by this age, by the way, they would take it easy. Thường đại đa số những cái ông sư người Việt Nam á, mà tới tuổi này là ai cũng tà. Okay? And yet, we ask him to do things. Bằng dầu như vậy, thầy cứ nhờ ông làm hết chuyện này, chuyện khác. Yesterday it was like he had to go walk around a 10-acre property. Ngày hôm qua là phải đi tới cái nhà kia, đi bộ xung quanh cái nhà 10 cái mẫu. Okay? 3 hours. Walking in the rain, on the wet ground, đi 10 cái mẫu mà trên cỏ ướt. Tốn 3 tiếng đồng hồ. Hello there. Maybe we should have her come up here and talk about her cool experience with the hands and eyes, huh, Sarah? Speaking Korean as well.
And here's my tea. See, we're getting back into speed, so thank you very much. Give me a little bit of time because I'll get acclimated too. Thầy cũng hơi bỡ ngỡ như quý vị. My beer is here. This is winter beer. Okay. Summer is different glass. So part of the practice is to exert yourself. Cái tu hành đó, phải chịu khó mệt. You have to get tired. If you don't get tired, it's a part of the training is to be willing to get tired. Cái sự tu hành là phải sẵn sàng chịu mệt, chịu khổ. Okay. And that's how you progress. Như vậy mới tiến bộ được. If you age is only a false thought. Cái tuổi già chỉ là một cái vọng tưởng, right, Tex? Not exactly. He's depressed from his bad foot. Thầy hỏi ông Mỹ này là cái tuổi già là vọng tưởng phải không? Nó không có đâu. Không phải thường như vậy. Thật đó, ông này chán đời tại vì cái chân nó đau, tại ông cái thang vào. Yeah. Part of the learning process is not to complain when you get hurt. Khi mà mình tu hành mà khi mình bị thương này nọ, bị thụt lùi thì không bao giờ than phiền, mới gọi là tu hành. Alright, back to we speak Dharma, mình phải học, phải nói pháp lại. We on slide 327. We are in the midst, I believe, of talking about Samadhi Paramita. Năm ngoái đó, khi mình kết thúc nói về cái tâm kinh này, mình nói về cái định Ba La Mật. How to accomplish the dharma of cultivating samadhi. Cách làm cách nào để mà tu cái định, cái pháp định. Okay? And we talked about eliminating the 5 objective desires. Thành một cái điều kiện mà quý vị phải cần biết là muốn nhập định là phải bỏ những cái ngũ trần. Okay? You have to be rid of the 5 dusts. Okay? Meaning you have to let go your attachment. Có nghĩa là quý vị phải bỏ cái chấp trước về of what? What you see, the forms. Chấp trước về cái hình, cái tướng. Okay? Alright? So you have to not attach yourself to the forms. That's number one. Thứ nhất là quý vị phải không chấp vào những cái sắc. Okay? Form. Okay. Number 2, you should not attach yourself to the sound. Quý vị không nên chấp vào cái âm thanh. Okay. We talked last year about how every now and then you have this refrain of music from your favorite singer, artist, or composer, and you keep them playing in your mind, and you keep whistling and singing about it. Yes, sir. Okay, that's attachment to sound. Cái đó làm lâu mình bỗng nhiên cái tâm mình cứ nhớ một cái điệu nhạc nào đó, mình cứ nghĩ lui nghĩ tới, hát lui hát tới đó. Cái đó là chấp trước về cái âm thanh. Alright, I don't know about you, but it happened to me a lot. Cái sự thật là vậy đó. Thầy cũng bị như vậy nhiều lắm. And number 3, attachment to flavor. Số 3 là không nên chấp trước về những cái hương vị. Yes? Flavors. Okay. Flavors of phở. Đừng thèm ăn phở. Đừng thèm ăn kim chi. Don't be attached to kimchi. Okay. The flavor of kimchi. Don't be attached to sushi. Không nên chấp trước về cái sushi. Okay. And number 4, you should not be attached to smell. Quý vị không nên chấp vào cái mùi thơm. Okay. For some reason, after I left the home life, I keep thinking about Chanel number 5. Sau khi thầy xuất gia, cũng như cái nhớ mùi nước hoa Chanel số 5 hoài.
I keep on bringing it up. You notice that over the last 12 years, I keep on talking about fragrance is Chanel number 5. Quý vị để ý, nghe những cái bài giảng của thầy 12 năm qua, mỗi lần thầy nói cái mùi nước hoa là nói nước hoa Chanel số 5 hoài. Okay, and finally, the fifth dust is the objects of touch, the touchables. Thì cái thứ năm, cuối cùng thứ năm á, là cái mình nên bỏ cái ngũ trần. Cái trần thứ năm á, là những cái vật mình đụng chạm được. Okay, the touch. And there's an anecdote. We at the point where we talking about anecdote for the touchables. Why these objects of touch are very damaging if you attach to them. Đây là một câu chuyện, cái công án cho quý vị nghe. Và tại sao những cái chấp trước vào những cái sự đụng chạm đó, cái vật mình đụng chạm đó, nó tai hại trong cái việc nhập định của quý vị. In the past, there is a immortal the practicing in the mountains. Từ xưa có một cái ông kia đó, ông đầu tiên đó, ông tu nơi trên núi đó. Okay. And during the second month of autumn, he was urinating into his wash basin when he saw some bugs mating. Thì ông đang đi tiểu tiện, đái vào cái chậu nước của mình đó, rửa tay đó. Thì trong lúc mà thấy mấy con nai nó đang làm chuyện tình dục, and became lustful. And therefore his essence dripped into the basin. Thì vì thấy cái chuyện đó, you remember this guy is pure. Cái ông này, cái tâm rất là thanh tịnh. So they're very vulnerable. Khi mà họ thanh tịnh như vậy, cái tâm họ rất là dễ bị xúc động. Thành khi thấy cái chuyện tình dục như vậy, bỗng nhiên bị cái lòng, cái vọng tưởng nó khởi lên. So he saw that kind of thing, and he has an eliminated sexual desire. That's why he has this response. Vì chưa bỏ được cái tình dục, thành ra ông bị cái phản ứng như vậy. And later, a doe drank it and became pregnant. Và sau này có một cái con nai cái đó, nó uống cái nước ở trong đó và nó bị thai. And the doe bore a child that looked like a human but had horns on his head, and the feet were like a deer's feet. Thì đẻ ra đẻ ra thì cái hài nhi đó giống như cái thân của con người, nhưng đều cái đầu có sừng và cái chân thì có móng. Okay. Móng nai. And so when the mother deer was about to give birth, she went to the hermit's hut and gave birth there. Thì cái con nai cái này đó, nó có linh tính gì đó, khi nó sắp sanh rồi nó vào cái chòi của cái ông tu đạo tiên này, đẻ con ra. Okay. And so when she saw that her own creation was human-like, she left it there and with the hermit and walked away. Thấy cái hài nhi mình hình dáng con người, cái con nai này nó bỏ đi, nó để lại với cái ông tu đạo tiên này. All right, 328. So the hermit saw the baby, and he entered samadhi, and he understood the reason of this event, and he realized that he had a hand into the creation of this baby. Therefore, he raised the child. Thì ông đạo tiên này, ông này mới tu, mới vào nhập định, mới thấy được cái nhân duyên của cái đứa con này nó hiện ra trước mặt mình đó. Ông mới hiểu là mình là là con của mình, thành ông mới nuôi nó.
And the young men were very smart, and he can pick up the spiritual teachings and practice dhyana. Cái đứa con nít này nó rất là thông minh, nó hiểu những cái đạo lý cao siêu và tu thiền mỗi ngày. And one day he was climbing the mountain under heavy rain because his feet are the feet of a deer. He had traction problems, and he fell and broke his container in his foot. Thì một ngày kia đó, cái ông này, cái người trẻ này đang leo núi mà trời mưa, thì cái chân là chân nai, thành ra nó bám không có chắc, thành nó tuột cái chân một cái rớt, cái bể cái gãy cái chân và bể cái đồ mình đang đeo theo. He is very annoyed because the container was full of water, and so he from his learning he recited a mantra to stop the rain. Thành cái cậu trẻ này nó rất là phiền não. Hồi nãy tại vì cái bình đó nó đầy nước hết, mà đời xưa đâu có trong cái chòi đâu có nước, như back then there's no running water, so he had to carry the water back to the hut. So he thành ra ông mới nổi sùng, ông tùng một cái thần chú đó để mà ngừng cái mưa lại. And because of his power, his spiritual power, his samadhi power, the dragons stopped the rain immediately. Vì cái định lực của ông đó rất là cao, thành ra cái cậu trẻ này tùng thần chú một cái là mấy con rồng nó ngừng phun mưa ngay lập tức. Okay? So this is a reminder that the rain, according to the Buddhist teaching, is caused by the dragons. Nhắc lại cái vị viết trong cái lời dạy bên Phật giáo mình là mưa là do rồng nó tạo ra. Okay? So for example, my late master, when he went to Hong Kong and he was building a temple and there's no water, giống như đời xưa khi Ngài Tiến Hóa qua Hồng Kông, xây một cái đạo tràng mà chỗ đó không có nước, and then he tapped into the wall, thì ông Ngài Tiến Hóa mới Ngài Tiến Hóa mới gõ vào cái tường một cái, and the water came out from the wall, and the water is very sweet. Ngài Tiến Hóa gõ tường một cái, vách đá một cái là nước nó tuôn ra ngay lập tức, và nước rất là ngọt. Okay, yeah, alright. So all the water is actually controlled by the dragons. Thành cái nước trong cái thế gian chúng ta ở đó là do con rồng nó cai quản. Okay, so it's kind of cool. Nó tuyệt vời lắm. Actually, you recite the hands and eyes. There is a hands and eye where you actually command dragons. Cái vị tùng thủ nhãn thì có một cái bàn tay đó nó sai khiến cái rồng được. You can say, read! And the dragon says, nah. Nếu ông text mà nói là mưa đi, ông rồng nhìn text, no. Okay, you have to have some samadhi power before the dragon listen to you. Phải có cái định lực nào đó, con rồng nó nghe lời mình. Nó là cool, why okay? Huh? Yeah, or actually you can command dragons. Sai rồng được. Alright. So anyway, so this young man here is so powerful. They recited mantra and it stopped raining immediately. Cái ông trẻ này có thần công, có công lực rất là cao, tùng một cái là mưa nó ngừng lại. And he went overboard and he stopped raining for a long time because his anger. Tại ông này ông nổi sùng, tại ông tùng một cái mấy con rồng nó sợ quá, nó không dám mưa. And there was a drought, vì vậy nó bị hạn hán. Okay, maybe what happened the last 5 years in California. Same thing probably happened. 5 năm vừa qua mà cái tiểu bang Cali mình nó hạn hán, chắc vì cũng tương tự như vậy. Okay, and people struggle back then. They struggled mightily, and they couldn't grow any crops, and they really struggled.
with the famine. Thời xưa đó người ta trồng cây được, người ta sống rất là khổ sở. Next slide, 329, 329. I hope you're happy because you came especially today, so we made sure that we go into the Dharma right away. No BSing the first hour. Okay, glad you approve. Tại ông già này, ông đi cả nhắc tới đây, thầy nói lúc thường mình nói nhảm cả 1 tiếng đồng hồ, nửa tiếng đó. Lần này mình nhảy vào phát ngay lập tức. And the king of the country was upset and very worried. Thì ông vua, ông rất là lo và rất là nổi giận. Consulted his ministers and a wise man said. Thì kêu mấy ông quân sư tới hỏi, thì một người quân sư mới nói rằng he said there is a recluse there and we heard that he hurt himself because of the rain and he recited a spell and to stop the rain, and as a result it stopped raining for 12 years. Thành ra ông quân sư mới nói là thần nghe rằng trên núi có một cái người tu đạo tiên đó, rất có công phu, vì trượt chân mà té mà gãy chân thành nổi sùng, tùng cái thần chú một cái thì nó hạn hán cả 12 năm liên tiếp. Alright. By the way, in Mahayana we don't have such dharmas that command, it says you recite the mantra and stop raining for 12 years. Nói cái vị nghe, trong đại thừa chúng ta không có cái pháp nào mà nói cái vị có thể tụng một cái là nó ngừng mưa 12 năm. We learn the dharmas to help others. I was never taught the dharmas on how to hurt others. Cá nhân thầy thì học những cái pháp để giúp người ta, không có học cái pháp, đừng dạy cái pháp nào để hại người ta hết. That's the difference. What's the point in learning to recite a spell to stop raining for 12 years? Tại đừng học cái pháp để nó ngừng mưa 12 năm này làm cái gì? Okay? All right. So the king said, well, if it doesn't rain for 12 years, we're in big trouble. Ông vua nói 12 năm mà không mưa chắc là nguy quá rồi, nguy to rồi. And so he proclaimed that I will give half of my kingdom to anyone who can make the hermit lose his power and become a subject of mine. Thì ông vua mới tuyên bố nói ai mà có cách nào để mà ông trẻ này mà mất tất cả thần thân của ông, để ông trở thành cái dân của tôi. And there is a courtesan, very very pretty, who she came and volunteered herself. Thì có một cái người một người gì đó. What's the Vietnamese word for courtesan? Kim Điện. Cái người courtesan tiếng Việt là gì hả? Anyone? What happened to change my life dictionary? Cái cô hiện nhận đó rồi. Kẹt cả lại đằng kia rồi hả? Oh yeah. The nuns are busy eating and relaxing. Mấy sư cô mệt một tí thì nó phải nghỉ mà ăn uống cho nó no. Okay. Một cái người kỳ nữ, right? Kỳ nữ ha, kỳ nữ. Nghe giờ nói muốn quay thử. And she says, if it's a man, I can handle it. Cô kỳ nữ nói mà đàn ông thì tôi làm được. And so says I can get rid of him. So she took a golden dish and filled with precious objects and told the king, I will dominate him. Thì cô mới nói là cô lấy một cái dĩa đầy cái đồ chất bảo vật. Cô nói là ông vua nói là tôi sẽ làm chủ cái ông này. And she got 500 chariots and
filled with 500 lovely women, another 500 chariots drawn by deers, and she placed all kind of magical cakes with filled with made with medicinal herbs, painted in different colors and looked like various fruits, and then she brought all kinds of strong liquors in color and taste, and they all were like water. Okay, so she had all these things. Thằng cô chuẩn bị đủ loại hết, nào là gái này, nào là bánh này, nào là rượu này, này nọ, rồi cỗ xe đem tới lên núi. And all these women, all of them dressed in garments made of tree barks and grass, and they wander in the forest like hermits. Mấy 501 người đó mặc áo quần giống như là cái vỏ cây vậy đó, với là cỏ, và đi lang thang vào rừng như là người sống trong rừng vậy đó, người ẩn cư vậy đó. And they even made leafy huts near the hermit's hut. Rồi họ còn xây những cái chòi gần cái chòi của ông, những cái người tu hành này, những người tu hành này. And when a recluse saw them, all the women came out, offered flowers and perfumes, and he is very pleased, especially with all the sweet-smelling ladies and sweet words, and they all and respect they have for them. Thì mấy cái cô này mới thấy cái ông tu này mới đi ra một cái thì mang hoa mang quả, đem người sức đầy hương hoa, mùi thơm hết, ra vui vẻ với ông ấy, cung kính với ông ấy. And gave him liquor, cho ông này uống rượu, and gave him the cakes, rồi cho những cái bánh ăn. And so this man here drank and ate, okay, and he says, "Wow, I never had anything so tasty and this kind of flavor before." Ông tu này mới thấy là mới thú thật rằng là tôi chưa bao giờ ăn những đồ ngon, uống những cái thức mà nó tuyệt vời như vậy hết. And the women explain it's because we're good people, that's why we have these blessings from the heavens. Mấy người tỳ nữ nó mới nói là chúng tôi có những cái đồ tuyệt vời như vậy tại chúng tôi là người rất là tâm rất là lương thiện, rất là tốt, người rất là tốt, thành ra được cái phước báo, thành cái cõi trời mới cho ban những cái vật như vậy. Okay, 332, tấm 332. And so hermit also wondered, why are your skin so smooth and gleaming and so fresh? Ông này còn thắc mắc, tại sao da quý vị sao mà nó mịn màng, mà nó sáng, mà nó đẹp như vậy. And he said, "Oh, it's the cream from Thailand." Cái đó cô mới trả lời, đây là những cái kem mà mua từ Thái Lan qua. Okay, and some are from Taiwan and Hans Derma. Okay, and so they answered, because we eat these fruits and drink this excellent water. Mấy cô mới trả lời, trời, cái da nó tốt như vậy tại vì tôi ăn nhiều đồ ăn tốt như vậy, cái bánh này và những cái nước này, tại cái rượu nó giống như nước vậy đó. And so they said, why don't you settle here and share the blessing with us? Mấy cô mới nói là tại sao ông không có ở lại với chúng tôi để chia sẻ những cái phước báo này? And the guy gladly agreed, consented. Ông đồng ý như vậy. And so they went to the river and bathed, and as they helped him scrub him, he was moved. Họ đi tắm
rồi họ giúp ông kỳ cọ ra rửa, thì ông đụng ông một cái ông bắt đầu ông xúc động lên. So they lust arise and they indulge in lustful in lust, và họ làm chuyện tình dục, và vì vậy ông mất cái thần thông của ông. Okay, that's how he lost his spiritual powers. Okay, and the heavens rained, had a deluge for 7 days and 7 nights. Và vì ngay lúc đó thì cái trời nó mưa rất là nặng nề trong 7 ngày 7 đêm. The heavens were very very disturbed by that. Những thiên nhân rất là buồn về cái chuyện đó. Okay, but they stayed inside and they indulged themselves for 7 days. Và cùng họ nhân cái duyên đó, họ ở trong nhà của họ và họ vui sướng với nhau 7 ngày. And 333, tấm 333. And by the end of the 7 days, these provisions were all used up, and so they had to use the natural stuff from the mountains, the water, the real water, and the real fruits. And of course, the taste is different. Khi mà sau 7 ngày đồ ăn nó hết rồi đó, thì họ phải dùng những cái nước thiên nhiên và những trái cây thật sự, thì cái hương vị nó khác những cái đồ lúc trước. So the man asked for the previous stuff, and the women answered that is no more. So they asked him to go with them to fetch for more stuff, not too far from there. Thì ông người tu này, ông tu sĩ này mới nói đòi những đồ ăn cũ. Thì mấy cái cô đó mới nói là hết rồi, có chỗ gần đây mình có tới đó thì có thể có được thêm nữa. So the courtesan, as they walked, the courtesan said, "I'm tired, so you need to help me. So the hermit offered his back. Nên cái cô kỳ nữ mới nói là đi một tiền bằng gạch, cô mới giả bộ là mệt mỏi, nói là tôi đi không nổi nữa. Thì cái ông kia nói thôi không đi không được thì để tôi cõng cô. And so when the king came and asked the girl, he saw the results. He said, "How did you manage that?" He said, "Well, it's nothing I can't do." Thì ông vua mới biết trước rồi, đi tới đón đường thì thấy cái cô kỳ nữ đang cõng cái ông kia, như cô là tiên đoán trước. Ông vua mới hỏi, trời sao cô giỏi như vậy? Thì cô kỳ nữ mới nói, không có gì trên thế gian mà tôi làm được với người đàn ông. Nothing I can't do with men, she said. 334, tấm 334. And so the king let the hermit stay in the city, was made abundant offerings to him, treated him with utmost respect, and gave him everything he wanted, even made him a prime minister. Thì ông vua đó mới giữ cái ông tu sĩ này lại, cúng dường cho ông, cung kính với ông, và ông muốn gì được nấy, và phong ông làm tể tướng nữa. So the hermit lived for a while in the city and in the capital, but his body became thin. He became thinner, and he missed all the bliss from his meditation practices, and he became bored with the sensual pleasures. Thì cái ông tu sĩ này nữa, ở trong cái thủ đô một thời gian thì cơ thể càng ngày nó càng ốm và càng buồn. Tại sao?
tại vì bắt đầu chán chường những cái thú lạc của thế gian này và thèm nhớ tưởng tới những cái thiền lạc. So the king asked him, why was he unhappy? Why did he become thin? And the hermit replied that even though the objects of five desires are wonderful, but I cannot forget about my life in a forest. Thì khi mà ông vua hỏi đó, thì ông tu sĩ mới nói là mặc dầu đây nó đầy đủ hết, đủ vật chất hết, nhưng tôi không thể nào quên được cái cuộc sống trong cái rừng của tôi lúc trước. So the king says, I'm being unfair to him, I'm hurting him, so if I continue, he might die. Ông vua này, người là minh quân, ông vua rất là đàng hoàng, nói nếu mình làm như vậy đang hại ông này, mình tiếp tục giữ ông lại, dựng chân ông lại đây, ông sẽ chết. So he slide number 335, cái tấm 335. And the king further thought, ông vua nghĩ tiếp, my purpose is to end the drought and has been attained. Why do I still torture him? Why do I still being unfair and violent to him? Thành ông vua mới nói là mục tiêu của ta đó là đã ngừng cái hạn hán này. Bây giờ đã được rồi, mà tại sao mình tiếp tục hành hạ ông này làm cái gì? Tiếp tục đày đọa ông này làm cái gì? So the recluse was allowed to return to the mountain, and he very soon was able to recover his spiritual powers. Bởi vì ông vua thả cho cái ông tu sĩ này trở về lại rừng để mà tu, và ông này tu không bao lâu thì hoàn phục lại cái thần thông của mình. Okay, and it turns out that hermit was a former incarnation of Shakyamuni Buddha. And cái câu chuyện này kể cái vị thấy đó, cái ông mà tu sĩ này là một đời trước của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Okay, and the courtesan was Yasodhara, his wife. Cái người kỳ nữ đó là bà Yasodhara, là vợ của thái tử. And at the time, she was able to control him because he hasn't cut off the sexual desire yet. Tại hồi đó, từ cái kiếp đó, cái cô Yasodhara này là cái cô kỳ nữ này có thể hại ông tu sĩ được, tại vì ông tu sĩ vẫn chưa vượt qua cái chuyện tình dục. Okay, so do you see the moral of the story is that even a very slight attachment can cause a lot of trouble, a world of trouble to the people who cultivate. So much more for the worldly people. And quý vị thấy một cái chấp trước nhỏ như vậy thôi đó mà nó còn hại những người tu sĩ, huống gì những người thế gian này biết bao nhiêu chấp trước. Okay, and that's why in order to enter samadhi, you should watch out your attachment to the five objects, the five dusts. Okay, even the finest attachment to the five dusts. Thành là cái vị tu thiền định đó, là phải nhớ để ý tới cái chấp trước của mình về cái ngũ trần, và ngay những cái chấp trước rất là vi tế, rất là nhẹ đi nữa, rất là ít đi nữa đó, rất là vi tế đi nữa đó, cũng phải cẩn thận chuyện đó. Any questions? Anh thắc mắc gì không? All right, 336. Tấm 336.
So first of all, you need to remove, in order to practice samadhi paramita, you need to remove attachment to the five thus. Nhắc lại là muốn tu thiền định đó, thì phải bớt cái sự chấp trước về ngũ trần. As a first step. And number two, you need to eliminate the five obstacles. Thứ nhì, quý vị phải bỏ những cái chướng ngại. Okay? There's the five kinds of obstacles to samadhi, your samadhi practice, to your chan practice. Nói cách khác là có 5 cái loại chướng ngại trong cái việc tu hành của thiền của quý vị. Do you know that, quý vị biết không? I invited the Hinayana monk who high-ranking Hinayana monk, high-level practitioner Hinayana monk. Chúng tôi đó, to the Vietnamese TV program, mời một cái vị sư nguyên thủy mà tu có công phu cao lắm, trình độ cao lắm, tu thiền định cao lắm. And we asked him about his practices. So hỏi ông tiết lộ những bí mật về cái phương pháp tu hành của ông. And it turns out that he wasn't able to describe to us the kind of details that we're giving you right here. Quý vị biết không? Nói nó lui nó tới hồi mà không thể nào nói một cách rất chính xác là cái công phu muốn luyện phải có cái sự chính xác về như bên Đại Thừa mình giảng như vậy. They don't have that kind of precision or understanding. Cái cách họ tu không được chính xác như mình. See, the Buddha in Mahayana, the Bodhisattvas and the Buddhas point out exactly in great details, in great precision, what are the things that you need to do and you should not do in order to practice samadhi. Thì bên Đại Thừa chúng ta đó, phương pháp rất là rõ ràng, rất là chính xác. Alright? That is why in Mahayana because we have a much better details, much better precision. That's why our progress is a lot faster and a lot higher. We go a lot further. Vì vậy bên Đại Thừa chúng ta đó, cái sự tiến bộ nó lẹ hơn và cái nó mà đi xa hơn nhiều. Okay? So going back to slide 336 trở về lại cái tấm 336. The five kinds of obstacles to your entering samadhi. Tấm 336 này đó nêu ra quý vị biết có 5 cái loại chướng ngại khi mà khiến quý vị không thể nhập định được. Alright. Number one, you need to remove envy. Thứ nhất là phải bỏ cái tham muốn. Number two, you remove the malevolence. Thứ nhì, phải bỏ cái sự malevolence. Oh my God, what happened? Malevolence. Huh? Malevolence. Bad intentions. No, I'm trying to translate the Vietnamese. Malevolence. Malevolence. I don't think they have it. All these cheap apps, they don't have it. Ác tâm. She checked the Vietnamese dictionary online clearly. Yeah, you should have a dictionary. Quý vị nào mà có cái phone đó, cell phone đó, phải để sẵn cái từ điển tiếng Việt cho. Okay, those who have cell phones, iPhone or Samsung, okay, should have. Traders who went from iPhone to Samsung. Okay, you should have a dictionary there. Okay, so you remove ác tâm, bỏ cái ác tâm. Thứ nhất là bỏ cái tham muốn. Thứ nhì là ác tâm. So number one is envy. Number two is malevolence. Okay, ill intentions. Okay, and number three, laziness and torpor. Thứ ba là lười biếng.
Okay, number 4, restlessness and regret. Thứ tư là tâm nó xao động và luyến tiếc. Okay, number 5, doubt. Thứ 5 là nghi ngờ. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. The difference is that before we learn about the 5 objects, phần trước á, mình học về mình phải bớt cái sự chấp trước về cái ngũ trần. You need to reduce attachments to the 5 dusts, right? You should not be attached to red cars. Thứ nhất, quý vị không nên tham những xe đỏ. Only master can. Thầy thì tham được, because I'm a teacher. Thầy làm thầy thì được, okay? But you cannot, quý vị không được. Yeah. Okay? Those are the course level. Cái ngũ trần này là những chấp trước nó thô. You can see it. You can see the 5, you know, that red car that makes you excited. Thấy chiếc xe màu đỏ thì thích. Right? You get excited when you see that red car, don't you? No? Okay. So what do you get excited? Okay. Chán vậy sao? You guys are boring. Live a little. Đỏ chét. Xe đỏ chét. Or for my Korean, one of my Korean princesses, she's looking at a yellow Porsche. Hoặc cái cô công chúa mà đại Hàn của thầy ấy, là đang tính mua xe Porsche màu vàng. Because someone suggested to her that the Porsche has to be yellow. Tại có người dụ cô phải mua chiếc xe Porsche màu vàng. And now she always thinks about is a yellow Porsche. Nhưng lúc này nó có đòi mua xe vàng. Okay. Yeah, yellow. Red is better, I feel. Xe đỏ nó hay hơn nhiều. So we're talking the 5 dusts are the coarse level attachment. Nhắc lại, cái ngũ trần này là cái loại chấp trước nó thô. Quý vị thấy được, you can see it easily, right? Because when you see me driving a red Ferrari, you know, oh, Master is so attached. Quý vị thấy mà thầy lái chiếc xe màu đỏ đó, quý vị biết ngay ông thầy là rõ ràng là còn tham dục quá đi. He cannot be a great teacher. Không thể nào ông thầy giỏi được hết đó. Yes. I admit, I don't want to be a great teacher. Just give me a red car. Thầy không cần biết, cứ cho thầy chiếc xe đỏ là được rồi. Okay. Okay, how about 18-foot statue? Nếu không cho thầy xe đỏ, cái tượng 18 thước được không? Không phải 18, cái này là bao nhiêu hả? It's not a meters. 18 foot is how many meters? 5.5 to 6 meters. To gấp đôi này cô, to gấp đôi này, nó cao gấp đôi này cái tượng đó. See? I want a statue. Yeah, twice as tall as is the wall here, our Buddha Hall. Cái tượng thầy mua nè, hả? 5,5, đúng rồi. Yeah, 5,5, 5.5 meters. Okay. See, again, that's a coarse attachment. Rõ ràng cái đó là một cái loại chấp trước rất là thô. See, he's fed up. He said, "Oh my God." No. I feel very insecure about this. We're talking about red cars and tall statues. Nói những cái xe màu đỏ với những cái tượng to mà thầy thấy cái tâm nó nao núng. You see, very, very coarse attachment. Rõ ràng mình chấp trước rất là thô. Agree? Who said yes? Huh? Don't you dare raise your hand. No respect for the great master. Okay, so you have attachment to 5 dusts is very, very coarse. Nói cách khác, quý vị còn chấp trước về cái ngũ trần là cái loại chấp trước thô. Now we're talking of the 5 obstacle, which is, what is it? It means that there are more subtle attachments.
That's what obstacles means. Bây giờ cái trang này mình nói về ngũ chướng ngại là cái loại chấp trước nó vi tế hơn nhiều. Much harder to see. That's meaning that I can disguise it, you cannot tell. Nói cách khác, thầy giấu được mà quý vị thấy không được. Ok? Cảnh nó cười khà khà, look at her. Look at these women. Xóm nhà lá nó cười khúc khích. Oh well, these bicycle people. Okay, so what are the subtle attachment? Cái ngũ chướng ngại này là cái loại 5 cái loại chấp trước, nó rất là vi tế, much harder to see, nó khó thấy hơn nhiều. First of all is envy. Thứ nhất là tham dục. Okay. 337. Tấm 337. Okay. You must remove envy. Mình bỏ cái lòng tham. Why? The envy is the basis of all sorts of worries and chaos. Tại vì Bồ Tát dạy rằng cái tham muốn là cái nguồn, cái căn bản, cái nền tảng của tất cả những cái loại lo âu và lộn xộn. Any questions? Notice the precision here. Quý vị để ý tới cái sự chính xác của lời dạy của Bồ Tát. This is Nagarjuna's teaching. Đây là lời dạy của cái Bồ Tát Long Thọ Bồ Tát. Quý vị còn tham là quý vị vẫn còn lo âu và bị náo loạn trong đầu của óc của mình. As long as you still have greed, you have a lot of worries and chaos in your mind. That's what the Nagarjuna Bodhisattva teaches. Okay? When you attach to envy, you stray from the way. Mà quý vị còn nhất định chụp vào cái tham muốn của mình thì quý vị đang đi xa, đi tách ra ngoài cái con đạo. Okay? You are detaching, separating from the way. Cứ nhất định chụp cái ham muốn của mình là cái vị đang đi lạc đường. Okay? Bị tách ra, đi trật đường rồi. You're choosing the wrong fork. Okay? So how do you remove it? Làm sao bỏ bây giờ? You sell your house. Bán nhà. Because it has appreciated enough already. Tại nó tăng giá đủ rồi. Yes. Very wise. Có trí huệ nữa. Okay. So how do you remove? Làm sao mà mình bỏ cái lòng tham muốn bây giờ? Yes, ma'am. She says, if I have everything I want, I can let go of everything else. Exactly my reaction. Có người nói với thầy, nếu như con được hết tất cả những gì con muốn, là cái gì con bỏ không được hết. Có người cần hết, cái khắc ngay lập tức. Okay. Really? Cái vị đồng ý như vậy? Cái vị nghĩ như vậy không? If you have everything you want, a red car, 18-foot statue, chiếc xe màu đỏ, cái tường 18, cả hai cùng một lúc luôn. Okay? At the same time, you both have a red car and an 18-foot statue. Vừa có cái xe màu đỏ, vừa có cái tường 18 cái tường 6 mét. Okay? Can you then remove all the envy? Có thể bỏ được hết không? Can you? No, of course not.
What happens? Có được làm gì? You want another red car. You want another statue for, you know, just in case. A bigger statue. Thì đương nhiên bỏ không được. Tại sao mình muốn cái xe màu đỏ thế nhỉ? Ok. Hoặc là cái tượng nó to hơn nữa. 19 foot. Yeah, now you need a bigger place. Okay. Worthy of the 18 foot statue. Bây giờ mình mua cái tượng 18 mét á, 6 mét á, mình phải cần mua cái chùa nó lớn hơn để nó xứng đáng với cái tượng này hơn. See, 18 foot statue, all I have to do is poke a hole right there. Bây giờ cái chùa mình có cái tượng 18 phút dễ, mình đục cái lỗ cái nó xong hết rồi. Right? That's all it takes. Put a hole right there and, you know, drop it down. Okay, so trả lời là trật lất. So the way to remove your envy, nó dụ mấy con nhỏ nó dụ vậy, dụ hay vậy. So just like that courtesan, you know, they trick you into believing they're sincere. Nó giống như cái cô kỳ nữ ấy, dụ mình tưởng là họ thành thật với mình. The better way to remove envy, cái cách mà tốt hơn muốn bỏ cái lòng tham mình là if you see yourself being envious, cái vì thứ nhất cái vì thấy mà mình nổi lòng tham lên đó, the first thing you should do is to be ashamed of yourself. Thấy lòng tham là phải hổ thẹn. Okay? Why? It's like a soldier. The Bodhisattva says, Nagarjuna says, it's like you are a soldier dressed to go to battle. As soon as you see, and yet you run away because basically you're a coward and everyone would laugh at you. Cũng giống như Bồ Tát Long Thọ, Bồ Tát giảng nghĩa rằng giống một người chiến sĩ đó, mặc áo rồi, mang địch, mang gươm rồi, mang áo giáp rồi, sắp ra trận rồi, cũng như bỏ chạy là người hèn, ai cũng khinh thường mình. Okay, you should be ashamed yourself, phải biết hổ thẹn. Okay, or like a rich man well dressed and you go back for food. No one will give you anything. Actually, laugh at you. Nice try, you idiot. Thì cũng giống người giàu vậy, mặc áo quần sang trọng và đi ăn xin. Okay. That's why in my master's temple, the monks and nuns like to dress in clothes that they mended, you know, torn clothes and mended. Thành cái chùa Ngài Tiên Hóa, mấy thầy mấy cô mấy cái ngày lễ thích ra mặc cái áo mà áo vá kiểu như vậy đó. Very subtle, scorned. Thành ra những người như vậy mình thấy cười khinh khỉnh. Okay, or a madman who eats his own vomit, hoặc là những cái người mới mửa ra mà người khùng mới mửa ra xong nó ăn nó nuốt lại. How disgusting, how distasteful. Trời ơi, gớm dễ sợ, nghĩ không muốn ăn nữa. Okay, so far so good. Shame, nhắc lại, phải biết hổ thẹn. Questions? Yes, ma'am. It's not okay to be greedy. Nói cách khác, đừng nghĩ là tham là tốt. Yes, ma'am. So, Are you defending your own greed? I'm just thinking, why do you have to feel ashamed for being envious of another person? Because that's the antidote. It's the antidote to envy, that's why. It's just a tool. It's the tool, it's the antidote. Tại sao? The question is, why do you have to be ashamed for being envious of someone else's success?
Okay? Someone else's stuff. Someone who's better off than you. Câu hỏi là tại sao mình phải hổ thẹn khi mà mình thèm những người khác thành công hơn mình, có nhiều hơn mình. And the answer is the antidote, precisely. Cái đó là cái liều thuốc của cái lòng tham. You have to be ashamed. Shame is the antidote to envy. Nói cách khác là cái lòng hổ thẹn là cái liều thuốc chữa cho cái lòng tham. You see, people of the world feel that envy is normal. Nói cách khác, người thế gian á, nghĩ rằng cái lòng tham á, là cái chuyện tự nhiên của cuộc sống. Yes. And actually, it's only because of ignorance. That's why they think that way. Tại vì họ điên đảo. They upside down. It's called upside down thinking. Gọi Đức Phật gọi cái đó là điên đảo. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, ma'am. I guess for myself, it's easier to understand that that's a tool, Mm-hmm. and then I'm willing to use that tool to try to eliminate this obstacle. But if you want to try to explain to your daughter or someone, they would not understand it because it's the way they brought up. We're talking theory. Someone says, I'm willing to use it. Oh my God, so condescending. Người nói với thầy, tôi sẵn sàng dùng cái này tại vì nó có lý, có lợi cho tôi. Thầy phản ứng đầu tiên thầy đang nghe, thầy nói, ôi trời, sao mà cái bụng nó buồn. I feel so sad. I say, oh my God, how condescending. Người sao mà nghĩ mình tự cao á. I'm willing to use it. Oh my God. Instead of saying, oh, how wonderful. But then she says, but how can I explain to my own daughter that I should be ashamed of my greed? Where's your mom? Làm sao mà tôi dặn gì được cho con gái tôi là cái lòng tham là không phải chuyện tốt. Okay. How do you answer that? How can I explain to my own daughter that greed is no good? Sao dặn cho con cái mình được là tham là không có tốt? Cái tham nó giống như là không bao giờ thỏa mãn được. Trong cái kinh của Tiểu Thừa Phật nó nói cái người tham nó giống như uống nước mặn, uống như hồi hết khát mà khát nữa, uống khát nữa khát chết rồi. When Sutra says that the Hinayana teachings, the scripture says that to be greedy is like drinking sea water. When you're thirsty, the more you drink, the more thirsty you become. Thì Đức Phật dạy trong kinh đó, bên Nguyên Thủy Ngài dạy rằng lòng tham đó, là giống như lúc mà khát đó, mà uống nước biển, càng uống nó càng khát thêm. Yes. If that's the explanation, it makes sense to me. But if instead of plunge into shame, if you say it's like a drinking poison, then it would make more sense to me. No, it's not plunging into. If you plunge into greed, then you should feel ashamed of yourself. Because it is a poison to you. Because you are too greedy. A red car should be sufficient. One. Okay? But how would you determine how much is too much? We're talking theory. Okay, sorry. This woman wants to have a number. Cái người này hỏi thầy làm sao mình biết là mình cái mức nào mình nên hổ thẹn. Thầy nói cái này là lý thuyết thôi. Yeah?
It has nothing to do with reality. Cái này không có sự thật ở trong á. Cười, nhắm cạnh nó cười nó. This woman is evil. Cái người cười này, cái người cười này là hóc búa dễ sợ lắm. Why can't you be like normal people? Thầy cứ ngồi mỗi lần thầy giảng, every Sunday I look at you and say, why can't you be like, I don't like this. I'm go shopping. Tại sao quý vị cứ mấy người ta tới, thường mấy người ta tới đây ta nhìn nghe nói nghe thầy giảng cái nửa tiếng xong cái này nói chuyện tầm bậy lên bả tôi đi shopping nó vui hơn. Most of them come here. People come here. They listen to our lecture for half an hour and say, I have enough of this nonsense. I go shopping now. Why can't you be like that? Nói thầy hỏi vậy thầy lòng thầy tham hay sao? I'm envious for you, yeah. How can she explain to her daughter? Làm sao mà cô giảng nghĩa được con gái mình là cái này lòng tham nó không tốt. Mà chừng nào tham, chừng nào gọi thiệt sự là tham. When is a trigger point where you should feel ashamed of yourself? When you define plunge, where is level where actually you feel you should feel ashamed, right? It's reasonable. Câu nói hỏi rất là có lý, và nói là tôi phải tham, cuộc sống nó tham rồi, phải tham chừng nào thì mình mới khởi tâm hổ thẹn được. What do you think? Come on, help me out. I'm just learning from theory. Thầy chỉ học về cái lý thuyết thôi. You see, I don't have a real normal life like you. Thầy đâu có sống thực tế như quý vị đâu. For one thing, the children don't need to know all these fine points. The children don't need to know all these fine points. Just tell them, if you're going to tell them, don't be envious of other people. Ông nào nói là con nít không cần hiểu rõ những chi tiết này. Okay. In case it's not that, they say, why not? They say, well, because they have it, you have it, and it's not like what they have. Maybe there's something like that should be adequate for a child. You agree? Now we have a discussion going. People said the children just tell them in generality, don't need to have such details, right? Ông này nói con nít không cần chi tiết, chỉ nói cái lý thuyết thôi. So you teach them about the theory, so don't overdo it. That's what he's saying. Okay? Right? Xin lỗi quý vị. Ông này ông nói trả lời là con nít không cần chi tiết, chỉ nói là con không nên quá tham thôi. Right? Agree, disagree? Yes, sir. Con theo thấy cái pháp mà trừ cái tham thì Phật dạy là ít muốn biết đủ, tức là thể dục đi túc. Tại vì khi mình thể dục đi túc thì mình sẽ thưởng thức được cái tâm mình nó an lành, nó an lạc. Còn tham nó tâm lúc nào nó khao khát, nó không có động, nó làm đau khổ. This man here says that you need to know contentment and lessen your desires. If you like that, then your greed is in control. Khám phá cái vui cái tâm mình lúc đó. And you feel happier with yourself. Thầy ông nói là nếu quý vị theo đời Phật dạy là quý vị biết thiểu dục tri túc thì quý vị sẽ sống cái tâm với cái sự thỏa mãn và an lạc. Yes, ma'am. Thầy có nghĩ là dạy cho con nít cái tánh bố thí thầy? He says you teach children to give. Dạy con nít nó bố thí. The old monk says he agrees. The Avatamsaka Sutra also teaches that. Thầy nói đúng, Hoa Nghiêm, cái Hoa Nghiêm cũng dạy như vậy. So they probably read the same thing. Chắc hai người đều cùng đọc một cái loại kinh như vậy. Not. Dạy là cái lòng tham phải dùng bố thí để đối trị dạy. And the Buddha actually taught that you're greedy, you need to practice giving. Đức Phật dạy trong kinh nói, Hoa Nghiêm nói đó, muốn lòng tham, có lòng tham thì phải bố thí thì nó trị được cái lòng tham. That's correct, rất là đúng. Okay. Anyone else? Ai có ý kiến gì khác không?
Yes, sir. If she's not ashamed of her greed, she can't teach her daughter anything. She doesn't come very often. Don't alienate her, please. Có người nói, someone said, if she's not ashamed of herself, huh? Of her greed. She's not ashamed of herself. I'm paraphrasing. Give me a chance. This is, I'm repeating. I don't remember exactly. Okay. Master is old and he's very forgetful. Ông thầy này ông già rồi, nghe một cái là quên ngay lập tức. Okay. Thành ra thầy dịch lại, thầy chỉ dịch lại thôi, thầy không nhớ được gì hết. If Alan says, if Sarah is not ashamed of herself, she cannot teach her children. Thì nói là cô này nếu còn không có biết hổ thẹn thì nào dạy được người ta. Okay, anyone else? Stop attacking my favorite student. đừng có chọc quê học trò cưng của thầy, please. We're on the same side. You greedy. I want my red car. It's okay. Thầy nói thầy với con giống nhau. Con tham, thầy chỉ tham xe đỏ thôi. Yes. Because it's really hard. What I noticed that, I mean, I'm glad that she's sharing her thoughts with me. Uh-huh. But school gets competitive, Uh-huh. and then she sees some kids, certain things comes easily. Uh-huh. Could be grade or could be anything. Uh-huh. And then she would say, "Mom, so and so on, got whatever, right?" Uh-huh. That's being greedy. Uh-huh. And I It's wanna being envious. envious. I'm sorry. Yeah, envious. And that's very normal response for that age. Even myself too. like mother, like daughter. Thanks, Alan. Continue, please. Wait until I tell you later. Then I tell her that feeling that way doesn't really help you anything. Except, I mean, I try to explain to her why it's not a healthy thing. Healthy thing to be greedy, Envious. to be envious of others' success, others being better off than we are. Well, comparing itself doesn't really make her happy. So I try to explain to her that way. Mm-hmm. I never thought about Does she buy it? Does she buy it? Somewhat, I think, because I often tell her that even the thinking of that envious doesn't really buy anything. This lady here claims that when she explained her daughter, said, "How come, Mom? How come my friend at school have it so easy and have so much?" And then Sarah says, you shouldn't be like that because it's not good for you. Cô này cô nói là con gái tôi, cái than phiền của tôi nói rằng là tại sao đừng trường nó có mấy cô kia rất là giàu có hơn, ta có đầy đủ hơn, cái dễ dàng hơn, thành công tới với họ dễ dàng hơn. Thì cô nói không nên nghĩ như vậy, tại như vậy nó không tốt cho con. Thầy mới hỏi ngay lập tức, thầy hỏi là như vậy con có tin cô không? So I immediately asked her, do you really believe your daughter believe you when you advise her don't be envious of your classmates? And Sarah's answer is, oh yeah, she believes me. Somewhat. I beg to differ. She's only polite to you. She didn't believe you. Thầy xin lỗi cái cô này, phải nói là thầy tin rằng con cô không tin cô, con cô chỉ lịch sự với cô, thì she's only being polite to her. She doesn't believe it. Trust me, she doesn't. Yes, Anna. Well, I identify certain aspects of it with my daughter also. Oh no. It's not only for Korean families, but also Mexican families.
Oh, this is so sad. The Vietnamese never had these problems. What? You think I'm joking? Thì nó có cái cô người Mỹ Tây Cơ nói cái gì nó tương tự gia đình tôi cũng như vậy. Thế nó té ra người Mỹ Tây Cơ, người Đà Hàn có nhiều vấn đề quá. Chừng nào mình cũng có vấn đề như vậy. Yes, Anna. And I think we were able to remove those thoughts after we asked her not to be pressured by anybody because she's gonna walk her own path and she's gonna do it on her own pace. However, to be responsible about it, that was what we agreed with it, and she seems to. She seems to. I rest my case. I'm sorry. No, she has taken it, Master. Huh? What? What's that? Yes. Yes. Make up your mind. Who wants to speak first? Oh, she's doing even better, and she is not wishing to be better than anybody else, but enjoying what she has. And now she hangs out with all that crowd because she stopped talking to them for a while because they were damaging. Uh-huh. It was a damaging group. Uh-huh. And now she is not hanging out so much with them, but she began to help others that were at a lower level of learning, and she understood them better. So now she is taking a lot. Now, I mean recently or? It's been about 2 years. 2 years. Oh, okay. Okay. Yes, you were saying? Is it about daughter hanging out with the wrong crowd? No. We're talking about envy or greed. And the Buddha says, if you're envious, it's very difficult to meditate. So he says, in order to remove envy, okay, you have to, if you realize you're very envious, you should feel ashamed of yourself. Very envious. The key here, I'm sorry we didn't make it clear. Unfortunately, in the, goodbye. Oh. I envy her freedom, could come and go as she pleases. This the plunge into means that you are overly envious. Cái này có nghĩa là Thành xin lỗi, I apologize to you. It means that you are too envious, you should feel ashamed of yourself. Mình mà ham muốn quá đó, mình nên phải biết khổ thẹn. That's how you resolve the excessive envy. Bỏ cái lòng tham đó, thì nó phải biết hổ thẹn. Okay? So the key here is that you have to realize to be overly envious is not acceptable. Nói cách khác, bài học này mình ham quá đáng là không có tốt. Mình phải trì nó bằng cách là biết hổ thẹn. And you resolve the excess envy by the sense of shame of your excess envy. Cái vì mà khi mà thấy tham lam, quá tham lam đó, okay, thì phải biết hổ thẹn mới ngừng cái tham lam đó được. Okay? So the point here is that only excessive envy is not acceptable. Nói cách khác, tham lam quá nó không có tốt. So far so good. We agree on that principle. Do we agree on the principle? Ai đồng ý là mình tham lam có lố là không có tốt? Yes? Agree? Does it mean it's okay to be envious? Có nghĩa là mình có thể có quyền tham là không? The other Korean princess says a little bit of envy is okay. Cái cô Đại Hàn các cô nói là mình tí tham một tí là tốt. Jared, you agree or disagree? Yes? See, he doesn't trust me anymore. Ngoài thằng nhỏ đó, mày con có đồng ý với thầy, nó đứng ngồi yên như cái pho tượng, tại nó không tin tưởng thầy nào hết. Anyone? So does it mean a little bit of envy is okay? Có nghĩa là một tí lòng tham nó được. Yes, ma'am. She agrees. Yeah. It's okay. It's okay to be envious. Cô này cô nói là mình tham tí không sao hết. Anyone else?
She says it's okay to be greedy for money. Cô đừng có nói là cô thân hương, cô nói I have to mention her name nào, và nói cho rõ ràng cái người là người thân hương là bên Vạn Bậc Thành tới. This is a disciple of the DRBA. They say the disciple of the competition. Thì bên kia tới đó, okay, the other side of the tracks. Okay. Cháu của ông Tiến Hóa đó, this is a grand disciple, of Master Shen Hoa. She says you have to be greedy to support yourself and sustain and make a livelihood, right? Cô nói là mình có quyền tham để mình sinh sống, mưu sinh, right? It's okay to be greedy for self-sustaining, self-sustenance, okay? Mình có quyền tham để mình mưu sinh. Agree, disagree? Okay. Now again, for your reference, nói cho người rõ ràng đó. This is how they understand from the other side. Cái phía bên kia họ hiểu như vậy đó. Yes? Okay? That's what makes us different. Cái đó là khác biệt của quý vị và chúng tôi. That's the difference. Let me explain to you. Nói cái vị nghe. Okay? It depends. Nó tùy. Alright? It depends. Depends on what? Tùy cái gì? Condition. Depends on what? Self-benefiting or others benefit? It depends. Whether you have envy, a little bit envy, or a lot of envy, you should be ashamed of yourself. It depends. Nhiều khi mình có một tí lòng tham, mình nên hổ thẹn. Nhiều khi mình có một tí lòng tham, không cần hổ thẹn. If you have sometimes a little bit of greed, you don't have to be ashamed of yourself. It depends. Tùy. Depends on what? Two things. Hai cái. It is okay to be envious to help others. Thứ nhất là có quyền tham để giúp người ta. That is okay. So far so good? We agree on that. I want to be like that person, like Bill Gates, have more money in order for me to help more people. That's okay. Chẳng như mình có quyền nói mình phải chi mình giàu như cái ông Bill Gates thì mình có nhiều cái tiền tài để giúp nhiều người hơn. It's okay. Sometimes it's okay. Cái ông Master đó là ông nhà cái lòng tham, ông cố người Việt Nam khỏi bệnh. Okay. It's okay to say I want to be to have the smarts to develop a new thing, a new cure for cancer. Chả như có muốn lòng tham, tôi muốn được lòng tham để mà tôi khám phá được một cái loại thuốc mới để chữa bệnh ung thư. It's okay. Okay? In that case, to be greedy for others, to help others is perfectly okay. You don't have to be ashamed of yourself. Mình tham để mà giúp người khác không sao hết. So far so good? Point number 2. When is it okay to be greedy? So the second case is where it's okay to be greedy because, thứ nhì mình có tham tại vì because, let me think. It's okay to be greedy because, because that's all you got.
It's so profound. You can't even think of it. Nó cao siêu, quý vị không thể nào tưởng tượng được. Tại vì cái sức mình chừng đó thôi. You get the point? Hiểu không? 내가 가진 행복밖에 없어서 나는 그런 거지. You cannot ask the kid not to be greedy for candies. It's not possible. Nói cách khác, làm sao nói đứa con nít mà nó không tham kẹo được. You got it? That's all you got. That's your level. You have to be greedy for candies because you're a kid. Nói cách khác, mình tham cái kẹo là tại mình vẫn còn cái trình độ đứa con nít. Yes, sir. Well, in some cases, it'd be the only tool a person has to develop concentration. That's absolutely. My master, he says, here, some coffee. Have some more coffee to a person who's crazy about coffees. Chẳng như Ngài Tiến Hóa, Ngài nói này con này, uống cà phê đi. Này cà phê này ngon vậy sao uống đi con. Mà cái con nhỏ này nó mê, nó tham cà phê vậy sợ. Mà Ngài cứ đưa cà phê cho nó uống. See, this woman is crazy about coffee. She's have a huge craving for coffee. And the guy, the monk comes and say, hey, have some nice coffee. This is very good coffee. Please drink some. Rồi ông sư này, ông tới này con, uống cà phê đi con. Have a little of a whipped cream as well on top. Xịt cái kem đắng đắng này. And the girl said, oh, yeah. Cô kêu, oh, cảm ơn thầy. Cảm ơn thầy. Thầy tốt quá. You're so great. You're so nice to me. Why? Tại sao như vậy? It's called expedience. Cái đó hoài là cái phương tiện. Skill and means. He give it to her so that he can teach her. Cho nó ham cà phê, cho nó cà phê. Nó sung sướng rồi mới nghe lời mình. You give to her first and then you explain the Dharma. Okay? Cho nó để mình nói Pháp cho nó nghe. Okay? What do you say? Nói làm cái gì? You help her let go of that attachment. Nói để khuyên nó bỏ cái này. That's the difference. You see? You tell your daughter it's okay to be greedy. Okay? And she doesn't believe you because she knows that you still greedy yourself. Nhà cô này cô nói con nên tham. Thì ta nói theo không tin là con gái cô tin cổ. Bên ngoài nó lịch sự mình thôi. Tại nó biết mẹ nó vẫn tham như thường. Okay? So it's very hard to teach someone to be not to be greedy when you yourself are greedy. Nói cách khác, nếu cái lòng quý vị còn tham, sao dạy người ta không tham nữa? Ai mà tin quý vị? How can anyone believe you? Just like I'm trying to tell you, don't be attached to red cars. Nhưng mà thầy nói quý vị không nên chấp vào chiếc xe màu đỏ, or yellow Porsches, hoặc cái xe Porsche màu vàng. It doesn't work. Okay, you got it? You agree? Because if you yourself are greedy, you have no credibility. Nếu cái lòng nó còn tham đó, nói người ta không tin đâu. People tend to underestimate cái người người ta không hiểu rằng đó, quay thường đó. Your Buddha nature knows. Cái Phật tính quý vị nó biết. Your conscious mind may not be aware, but your Buddha nature says, nah. And that's why you have this doubt. Okay? Thành cái Phật tính, cái tâm quý vị nó không biết, nhưng để cái Phật tính quý vị nó biết, thành ra bỗng nhiên có cái nghi ngờ ở trong cái tâm cái người nghe. Yes? So let's say if you get a yellow Porsche to help people to enjoy, You answer yourself with a laugh. Huh? People open their gate. Yes? Anyone else? So, in other words, okay, depending on your level of understanding, your level of wisdom, tùy
tùy cái trình độ của định lực quý vị, của trí huệ quý vị. Okay, each level of wisdom has a certain level of greed associated with it. Okay, cái trình độ, mỗi trình độ nó có cái lòng tham khác nhau. So as you progress higher, the more subtle the greed becomes. Càng ngày càng lên cao thì càng cái lòng tham nó càng nhẹ. Is that clear? So for example, the daughter wants this, wants that because she compares herself to her friend because her level is low. Okay? Tại giống như con gái mình nó tham đồ này, tham đồ nọ, tại vì cái trình độ nó còn thấp. So you have to talk to her at that level. Thì dạy nó ở cái trình độ nó. Agree or disagree? Because then, as you pointed out yourself, how can you explain to her at the level where you are, say, no, you shouldn't be attached to red cars? Yeah. Như cái trình độ nó thấp, sao mình biểu nó đừng có tham chiếc xe bây giờ. Right? Agree? So that's why it requires some wisdom to recognize when greed is not okay. Sometimes you have to say certain greed is okay in order to help others. Thành muốn dạy ấy, nhiều khi phải khuyên nó đúng cái cách khuyên. Okay? Is that clear? Do we agree on this? Mình đồng ý cho này không? It's not theory at all. Cái này không phải lý thuyết đâu. So the plunge here, thành cái chữ mà đam mê này đó, okay, applies to all levels. Nó tất cả mọi trình độ. Because at a low level, it's like so coarse. Cái trình độ nó thấp thì nó thô lắm. At higher level, like the recluse in a prior anecdote. Thành cái trình độ cao hơn như cái ông tu sĩ mình mới kể chuyện vừa qua đó. See? The story which is started an hour ago, mình kể chuyện cái giờ trước đó. Okay? His level is very high. That's why even that subtle attachment to sexual desire causes problems for him. Thành ngay cái trình độ mà như chuyện tu sĩ mình kể hồi nãy đó, trình độ cao rồi, một cái tia còn cái tia lửa tí xíu đó, nó sẽ đốt cháy hết tất cả, nó rất là nguy hiểm. Phải bỏ nó luôn. He has to let go of that envy. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right, so you see how to explain it? See, I started with saying it's okay at a course level. Okay? Thằng thầy giảng hồi này, thầy khéo léo chưa nào, thầy nói cái vị là cái lúc trình độ thô nó vẫn ok. I meant it. I wasn't lying to you because it depends on where you're coming from. From my perspective, yours is pretty coarse. Is that clear? Cái đó thầy không phải gạt cái vị đâu. Thầy nói cái này là về cái phương diện mỗi người. Nếu cái trình độ của thầy nhìn cái vị, cái lòng tham cái vị nó còn thô quá. Just like you look at your daughter's level, you say, oh, your level is too coarse. Okay? Yes, ma'am. Is it okay if I translate the letter as samadhi letter to her? What? When I translate the letter of wisdom? Yes, it's samadhi. Same as samadhi letter. Yes. Okay. 339, 339. So how to remove? And so continuing, tiếp tục theo 339. And so the Bodhisattva says, you should feel ashamed yourself. Đức Bồ Tát dạy rằng quý vị phải nên hổ thẹn. When you realize you're envious, quý vị có lòng tham muốn thì nên hổ thẹn. Because you should be ashamed because you forgot about your resolve to become a Buddha. Tại vì quý vị phải hổ thẹn, tại vì quên mình đã phát nguyện để tu hành. Okay? And you allow yourself to get confused and immersed into desires và để mình lọt vào cái vòng tham muốn. Okay? And you're no longer respected by the wise and visited by the fools, frequented by the fools. Và vì như vậy, những người mà có trí huệ, người ta bỏ lơ là mình, ta bỏ bê mình, và những cái người mà
vô tri đó thì nó tới nó thân cận mình. And when you seek desires, nếu quý vị theo cái tham muốn mình đó, you only are inflicting suffering on yourself. Theo tham muốn là từ đày đoạn, từ làm mình khổ. And you become resentful and grieve. Và trong tương lai quý vị sẽ nổi giận, và vì tham muốn sẽ nổi giận và sẽ khổ tâm. If you indulge in desire, the Buddha says, the Bodhisattva says, in the future you will become angry. Đức Phật dạy rằng quý vị nếu cứ chạy theo cái ham muốn mình, trong tương lai sẽ nổi giận. Why will you get angry? You get angry because you will not be able to satisfy your desires. Trong tương lai chắc chắn quý vị sẽ nổi giận. Tại sao vậy? Tại vì chắc chắn quý vị sẽ không bao giờ có thể thỏa mãn được hết tất cả những lòng tham muốn của mình. Không bao giờ. It's not possible. That's why you get resentful. Quý vị sẽ sân hận lên. Okay? And you be afflicted. Và quý vị sẽ bị phiền não. You regret it. Quý vị sẽ hối hận. Alright? Whereas when you acquire the bliss of samadhi, ngược lại, khi mà quý vị mà tu theo được cái thiền lạc, thì quý vị sẽ không còn bị nó dao động nữa. If you maintain your samadhi, your concentration power, you will not be disrupted, disturbed by the force. Quý vị sẽ không bị nó gạt nữa. So far so good. Okay. And therefore, you should remove envy by knowing how to contemplate. Thành ra quý vị, cái cách mà quý vị mà muốn bỏ cái tham muốn là bằng cách quán. Okay. Contemplation, when you hear the word contemplation in Buddhism, that means think about it until you see through the false and open your true wisdom and see the truth. Khi quý vị nghe chữ quán, contemplation, very important word, quan. Okay, the Chinese word is quan. Tiếng Tàu là tiếng quan. Okay, là quán đó. Là quán là phải keep on contemplating, cứ suy nghĩ về cái đó. Until you break through the confusion. Cứ nghĩ nó hoài sẽ thấy được cái sự thật, qua được cái màn vô minh. And you unfold your wisdom, you see the truth, thấy được cái sự thật. So far so good. That's what it takes in Buddhism. Bên Phật giáo phải làm như vậy. Alright? That's a secret. Cái đó là cái bí mật. In other words, if you contemplate the wrong things, okay, you get deeper. Nói cách khác, nếu quý vị quán cái sự sai lầm đó, thì quý vị sẽ bị lọt. If you contemplate the right things, you free from the confusion. Quý vị quán đúng đó, sẽ thoát được cái sự mê muội. I just said something fundamentally critical to your liberation. Nói cách khác, thầy mới giảng quý vị một cái bí mật về cái sự giải thoát đó, thưa quý vị. If you learn the wrong things, you believe in the wrong things, okay, you will be confused. Nói cách khác, nếu quý vị được dạy những cái lời dạy mà nó sai lầm, cái quan niệm nó sai lầm, và cái tin vào đó, quý vị sẽ luôn luôn bị lầm lạc mê muội. Whereas if you taught the right contemplation, you see the truth, you rise above the confusion. Nói cách khác, nếu quý vị được dạy cái lời quán đúng đó, cái sự thật đó, thì cuối cùng quý vị sẽ thấy được cái sự thật đó. Questions? That is why, vì vậy, it's very important for you to hear the right principles. Nói cách khác, cực kỳ quan trọng, quý vị phải nghe cái chân lý, the true principles.
cái chân lý, thưa quý vị. If you don't hear the true principles, you'll be confused lifetime after lifetime. Nói cách khác, nếu quý vị mà không nghe được cái chân lý đó, thì đời đời kiếp kiếp quý vị sẽ bị mê muội. Questions? Ai thắc mắc gì không? That is why for the last 12 years, every Sunday, I bring the principles, I explain to you the principles. Bởi 12 năm vừa qua, mỗi tuần, mỗi cuối tuần, Thầy đem cái chân lý ra giảng cho quý vị nghe. You need to keep on hearing about the good words, as the Christians say it. Giống như bên công thiên Cơ Đốc giáo, ta nói quý vị cuối tuần phải tới nghe những cái lời đạo đức, những lời lương thiện. You have to listen to the good words. You go to the church in order to listen to the good words. Yes? Bên Thiên Chúa giáo ta dạy như vậy, quý vị cuối tuần nên tới nhà thờ để nghe những cái lời lương thiện, lời tốt. Alright? In Buddhism, it's not the good words. You need to hear the true principles. Cái Phật giáo mình nó khá là chính xác hơn một tí. Quý vị phải nghe những cái lời chân lý, the truth. And you contemplate it, and you see, you break through your attachments. Cái chân lý quý vị nghe mà quán nó, quý vị sẽ bỏ được cái lời, những cái chấp trước của mình. Questions? Okay, so going back to slide 340, tấm 340, this is very, very important. This is why my master spent 49 years explaining to us. Bởi Ngài Tiến Hóa mới bỏ 49 năm cuộc đời Ngài để giảng cái chân lý này. He explained about the true principles. And you know, I've been learning it for the last 20 years, 22 years. Thầy học những cái lời chân lý Ngài Tiến Hóa giảng 22 năm rồi. I found them to be true. Thấy những cái đó hoàn toàn đúng. I disagree with only 3. Thầy chỉ không đồng ý 3 cái thôi. I disagree only 3 things he taught. That's it. And I am beginning to discover a 4th one. I disagree as well. Và cái thứ tư, tôi bắt đầu thấy cái không đồng ý cái thứ tư rồi. Would you like to know what the 4th one is? Say no. Say no. Yes. Yes. You horrible woman. What's number 4? You go back to my lecture the last 12 years, you see that I named the prior 3. That's number 4 now. I have one more that I'm discovering. I'm disagreeing with him. What is number 4, Master? Tell us. I'm glad you asked. Tell us number Okay, number 4. 4. I disagree with him that he encouraged some of his monks to go for his their PhD degrees. I disagree. Strongly disagree. Thầy không đồng ý là cho học trò người xuất gia mình đi học tiến sĩ làm cái gì. I disagree. I would not. That's all. It's a waste of time. Phí thời giờ của mình. Okay? Buddhist wisdom cannot attain by getting a diploma called PhD. Thì trí huệ Phật giáo mình không thể nào mà đắc được vì cái bằng tiến sĩ, được cái bằng đó. It doesn't help. That personally, that PhD diploma is, you know what I mean. Yes. It conveys the wrong message to the lower generation. Nó dạy cái bài học sai. Yes. I would say that he had a particular reason for those people. Yeah, I agree. He wanted them to have credibility in the world. Not to me. Well, but he wanted them to have credibility.
so that they can spread his message to people that. Why you need the world to, why do you have to be credible to the world? It's baloney. The world is confused. Why do you need to be credible to the confused people? Có thể tại vì nó hợp với căn tánh của các ông đó thôi. See, when I mention the word Master Xuyên Hoa, they all disagree with me, these traders. Rõ ràng quý vị thấy họ khi mà nghe nói cái Ngài Tiên Hóa thuyết định như vậy là họ chống thầy ngay lập tức theo thay Ngài Tiên Hóa. You are disloyal, ungrateful disciples of mine. Mấy đệ tử nó có những nó. Yes, ma'am. Maybe when you have a PhD and you make an article, and then instead of 1,000 people, 1 million people would read, and then maybe 1 out of a million people you can discover that he has the affinity with Master someone that has to hear his words. Is that really right? No, that's not how I would do it. Thầy nói là cái danh tiếng người ta tin là cái tin ông sư phụ mình, không có đâu, thầy không nghĩ như vậy. Because I wouldn't do it like that. Okay, I wouldn't. Anyway, that's the difference between me and my master. Cái này khác biệt giữa thầy với sư phụ thầy. Okay. I'm thinking a particular monk. I say he's wasting his life getting a PhD up north. Yep. Thế là nói cái ông sư này mà được cái bằng tiến sĩ ở trên Bắc Cali, thầy cái đó phí thì giờ. I would never. I would say, you're wasting your time, son. Ông xin thầy nói, con đừng có phí thì giờ của con. You're better than that. Because when you do that, people like me will look down upon him. Tại vì ông làm như vậy, những người như thầy sẽ khinh thường ông. I'm serious. Okay, we're down upon people like that. Why? Tại sao như vậy? That's what we're talking about. Envy. Tham. Envy for recognition. Tham cái sự được công nhận. That's not worthy to be at that level. Cái trình độ ông đó không được tham như vậy. I would say, bad boy. Okay? You should not be envious. You should be seeking something called PhD from. Tại sao mình ở trình độ mình đi cầu cái tiến sĩ làm cái gì? Think about it. He's way above all the teachers who conferred upon him this PhD. Why does he waste time even doing that? To me, it's baffling. Nhưng đối với thầy, một cái người này trình độ trí huệ ta cao lắm, mà có thể phí thì giờ mấy năm cuộc đời của mình để mà lấy một cái bằng cho những người ta công nhận mình cho cái bằng đó mà trình độ nó thấp hơn mình xa dễ sợ, không phải là phí thì giờ cuộc đời mình đâu. Would be a waste of my life. Because his level is subtle, higher, therefore the attachment to recognition right there is very subtle. I say, bad boy, don't do that. Tại vì cái trình độ người này cao, thành ra thầy nói cái đó là cái lòng tham đó nó rất là vi tế, phải tắt tai nó cho nó nhớ. Mày không được như vậy. You hear me? That's a teaching. Okay? Mới ra cái bằng tiến sĩ mà dạy những đứa ngu thì dạy làm gì? You get a PhD, you teach a bunch of idiots. Why do you bother? Waste of time. Phí thời giờ của mình. Phí cuộc đời của mình. Okay? So you contemplate that you attach from the desire for that recognition out there, very, very subtle. Cái lòng tham muốn mà được người ta công nhận mình đó, chấp nhận mình đó, nó rất là vi tế. He's not even aware of it, vẫn không thấy được cái đó. That's why up to his teacher says, bad boy, don't be like that. Phải tắt tai nó, nói là mày không được như vậy. You hear? Okay? And you have to realize that spending the time there is a waste of your life, because
you get older and you get sicker and the death is imminent, you cannot afford to waste time. Thành tại sao Đức Bồ Tát dạy rằng quý vị phải thấy cái đó cái mình không ý thức được rằng cái lòng tham vi tế đó nó phí cuộc đời của mình. Ok? Tại vì mình càng già, mình càng ngày càng bình hoạn và càng ngày mình gần đất xa trời hơn thôi. Is it clear? Number 2, how do you escape from desire? Làm sao mình bớt cái sự tham muốn? You learn to be happy with good dharma. Quý vị nên cảm thấy sung sướng với những cái thiện pháp. And then desires will disappear by themselves. Và nếu quý vị thích những cái thiện pháp thì tự động những cái tham muốn tự động nó biến mất. The key here is good dharma, doing good things. Có nghĩa là cái căn bản này là quý vị phải biết là những cái thiện pháp. Okay? And finally, number 3, cuối cùng, desires are not easy to undo. Cái cuối cùng thứ ba này là cái tham muốn đó, nó rất khó mà gỡ. Okay, because the desires are attached to the body. Cái tham muốn này nó liên quan tới cái cơ thể này. Your desires are designed to serve your body. Những cái tham muốn này nó phục vụ cho cơ thể quý vị. Alright? And you should contemplate your body as it's impure and is not worth to be to serve. Thành vì phải quán cái thân mình là nó vô tình bất tịnh và không cần phải tham muốn nó, yêu thương nó, phục vụ nó. You don't need to serve your body that much. Okay? And that's why the French are a little bit more advanced than us. They only take a bath only once a month. Bởi vậy mình phải công nhận với người Tây, người Pháp, người ta có cái trí huệ ở trong đó. Một tháng họ tắm một lần thôi. Whereas the Koreans are much more attached. Ngược lại cái người Đại Hàn họ rất là chấp trước. They go and scrub the whole body. How is it? họ vào cái nhà họ chà sát cái cơ thể họ. How often do you folks do it? Sarah? She's lying. Cái cô Đại Hàn lắc đầu không thua lắm chừng đó. She asked her, how often do you do it? And the lady, the Korean lady said, no, I don't do that. I think people do every 2 weeks or every week. Every 2 weeks, every week. See, mấy người Đại Hàn cứ 1 tuần, 2 tuần đi làm mới cọ sát, chà sát một lần. At least the French are much better. The French only bathe quickly and then spray perfume. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Oops, time is up. Sorry. I have a question. Yes, sir. What's going on with these cherry branches back here? The what? The cherry branches. They are blossoming like crazy. Yeah, I We don't know why. Why is it there? Why is it there? Chinese New Year. It's Chinese New Year. Yeah, Chinese New Year. Why is Chinese New Year? It seems like they're blossoming second time, right? Huh? No? It seems to me like it's more flowers now than a couple of weeks ago. 2 tuần trước nó ít hoa hơn tuần này. People say they're so pretty this year. Yeah, they're probably plastic. Chắc là hoa nhựa đó. Okay? All right. It's the end of the lecture. No more questions. And we spent a few minutes doing rebirth transference to help that nun right there. Hết giờ rồi. Bây giờ chúng ta đứng dậy hồi hướng công đức cho cái sư bà đó. Okay? All right. Thank you, everyone.
341.